Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh lọt xắt tay theo kiểu Thái nha. Có cái độ dai giòn tự nhiên luôn. Bánh lọt này thì mình ăn cùng với đường thốt nốt và đậu đỏ nè. Thêm một ít nước cốt dừa nữa. Vừa có cái độ béo ngon, vừa có cái độ ngọt thơm đậm đà. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện bánh lọt nha. Và cũng như là đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày ủng hộ mình. Trước hết thì mình chuẩn bị một nắm lá dứa, cắt nhỏ ra cho vào cối. Mình sẽ xay cho nó nhuyễn, xong rồi các bạn sẽ lượt lại, mình lấy cái phần nước cốt lá dứa. Rồi mình chuẩn bị tiếp là bột. Thì mình dùng đây là 300g bột năng ha, hay còn gọi là bột mì tinh, 50g bột gạo. Thì dùng bột gạo hiệu nào cũng được nha, đây là bột gạo lọc á. 250ml nước lá dứa hồi nãy mình xay. Và đây là đường cát. Tiếp theo là đường thốt nốt, chút nữa mình sẽ nấu nước đường để ăn cùng. Chút xíu muối nữa. Nước cốt dừa thì chút nữa mình cũng nấu cùng với nước đường luôn, hoặc là các bạn để ăn sống mình chan lên. Lá dứa thì mình cho hết vô trong nồi. Để cho có màu đẹp thì mình cho vào đây vài giọt màu thực phẩm nha. Bắt lên bếp sẽ nấu. Thì mình nấu cho nó sôi lên. Trong lúc đó thì mình cũng có ngâm đậu đỏ để nấu. Thì các bạn ngâm lâu á, mình nấu cho nó mềm khoảng 15-20 phút nha. Bây giờ cho hết phần bột năng vô cái thau, nhưng mà các bạn chừa lại một ít chút nữa mình làm bột áo. Và cho hết bột gạo vô luôn. Đường cát thì mình chỉ cho vào một muỗng canh thôi, trộn sơ. Thì phần đường này á, mình chỉ cho vô để cái bánh lọt nó có cái hậu hơi ngọt ngọt thôi à. Phần lá dứa thì nấu cho nó sôi bùng lên. Thì mình nấu cho nó sôi lên thì cái phần nước lá dứa nó sẽ bị lợn cợn, nên các bạn phải cho màu vô nó mới đẹp màu nha. Rồi bây giờ nó sôi vậy là được rồi nè. Mình sẽ tắt bếp và mình cho trực tiếp vô trong bột luôn để lấy trùng phần bột năng. Cho vô thì các bạn sẽ trộn liền. Mình cho đến đâu á là phần bột nó sẽ tái đến đó đó. Làm vậy á thì bột của mình nó mới được lấy trùng, khi mình nhồi nó mới dẻo, nó không có bị chảy. Trộn cho nó phủ đều hết. Thì cái phần nước các bạn cho vô từ từ thôi à, đừng có cho vô một lần để thôi nó bị nhão. Bây giờ mình lấy một ít bột khô, mình sẽ nhồi đều cái khối bột này, nhồi cho nó mịn lại. Khi khối bột nó đã dẻo mịn vậy nè, và mình kéo ra nó giãn, nó không có bị chảy. Rồi bây giờ mình sẽ cho nó qua cái mặt phẳng, áo thêm bột khô, cũng là bột năng nha. Rồi các bạn sẽ nhồi kỹ lại trong vòng 1 phút. Mình nhồi vậy á, để cái cọng bánh lọt của mình ra nó được dai ngon á. Và khi mình cắt á, nó không có bị dính nè. Đây, khối bột rất là dẻo, không có bị đứt khúc. Mình sẽ chia nó ra từng phần ha, để dễ mình cán á. Không thôi là nó cán một lần nó dễ bị khô. Những phần còn lại thì các bạn nhớ đậy lại, rồi mình cán từ từ. Cán cho nó mỏng ra giống như là mình làm bánh canh xắt tay vậy á. Rồi chia ra. Các bạn nhớ rắc thêm bột áo nha. Và mình cán lần lượt cho đến hết phần bột. Phủ thêm bột để chống dính. Gập bột lại. Rồi mình để qua một bên. Bây giờ thì mình sẽ lấy từng cái phần này ra mình cắt sợi. Nếu các bạn cắt không quen á, thì cắt từng miếng đi cho nó dễ. Và mình mà xếp chồng lên nhau thì nhớ phủ thêm nhiều bột khô. Thì nó sẽ ra những cái sợi bánh lọt nhỏ nhỏ vậy nè. Vậy là được, và mình cắt tiếp. Cắt xong hết thì phủ thêm bột khô để cho nó gời ra, nó không có bị dính vào nhau. Những cái sợi bánh lọt của mình đã xong rồi. Bắt một nồi nước sôi, mình sẽ thả vô từ từ. Các bạn thả vô á, để cho nó gời ra ha, nó tiếp xúc với nước sôi thì nó sẽ tự động bung rời ra. Rồi cái mình khuấy nhẹ lên cái để cho nó đừng có bị đóng ở dưới đáy nồi á. Rồi để đây mình luộc. Đến khi nào mà mình thấy cọng bánh lọt đó, nó trong và nó nổi lên trên mặt vậy nè, là nó chín rồi đó.
Rồi bây giờ mình sẽ vớt nó lên luôn ha. Cũng không cần phải luộc lâu nha, mình luộc cho nó chín nó nổi lên là được à. Vớt thì mình thả nó vô trong cái thau nước để mình rửa cái phần bột lại. Các bạn vớt lên hết luôn rồi mình thả vô trong nước. Rồi bây giờ thì mình sẽ lấy cái phần bột này nè, mình đi rửa lại thêm một nước nữa cho nó sạch. Cho nước đá vô rồi các bạn sẽ để đây ha, mình để cho bánh lọt nó ốp nước đá lạnh thì cái sợi lọt nó sẽ dai giòn hơn. Rồi mình sẽ để cái thau bánh lọt ở đây. Tiếp theo là mình đi cắt cái phần đường thốt nốt để nấu nước đường. Đường thốt nốt thì nó sẽ thơm hơn á, cho vô nấu. Còn nếu các bạn không có thì dùng đường cát mình nấu lên cũng ngon. Muối nha, chút xíu nước thôi để nấu cho đường nó tan. Vài cọng lá dứa cho nó thơm nè. Các bạn nấu cho đường nó tan ra hết thì nó sôi lên, rồi nó dậy lên cái mùi lá dứa thơm quá. Bây giờ thì mình sẽ cho cái phần nước cốt dừa vô. Nước cốt dừa thì mình cho vô một nửa thôi, còn một nửa thì các bạn để chan sống lên cho nó ngon. Rồi bây giờ cái phần nước đường vậy nó được rồi ha. Tắt bếp luôn. Bây giờ thì mình đi ăn bánh lọt nè. Bánh lọt các bạn làm kiểu này nó dễ nè, không có cần khuôn, mà bánh lọt nó dai ngon, không nước vôi gì hết trơn á. Cho thêm một ít dừa sợi nữa cho nó hấp dẫn. Đậu đỏ chan lên. Cuối cùng là nước đường. Nước đường của mình nấu nó sẽ hơi kẹo kẹo lại. Nước đá lạnh nè. Thì trong nước đường có nước cốt dừa rồi nên khỏi cần chan nước cốt dừa, nó cũng ngon nữa. Hấp dẫn quá. Nhìn rất là ngon ha. Bánh lọt này nếu mà các bạn thích ngon hơn nữa thì mình cho thêm một ít mít sắc sợi lên nè. Ngon quá, nhưng mà hôm nay không có mua mít. Rất là dai, ngọt và thơm. Bây giờ thì mình sẽ làm thêm một ly nữa nè. Ngon lắm á, cái cách làm này mình thấy nó dễ, mà sợi lọt nó có cái độ dai ngon. Ai mà thích ăn dai dai thì làm kiểu này đi, hấp dẫn lắm luôn. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chè bánh lọt này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, like và chia sẻ các video ủng hộ mình nữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.